quay đầu là bờ đời là bể khổ khổ thì sau khổ vì nhân thế chẳng quay đầu bờ là tỉnh ngộ ngộ cuộc đời đời là bể khổ khổ liền vơi đời là xả tạm chẳng tựa nương vì đời nhân thế chẳng miên trường tỉnh ra cái lẽ vô thường ấy là bờ giác ngộ ở ngay đây. Đời là dây trói khó ra thay. Ái luyến buộc ràng xưa đến nay. Đoạn nhân sầu khổ muôn đời ấy là bờ giải thoát đã phơi bày vào ra sinh tử chán trường thay chừng nào tỉnh ngộ thế sang này Ngôi nhà tam giới đang bùng cháy. Đời là bể khổ thoát ra ngay. Quy y đã là đệ tử Phật Đà. Quy y là phép để mà nhập môn. Phật là đấng tối thượng tôn. Quy y đức Phật tâm hồn thanh cao. Pháp là lời Phật truyền trao. Quy y giáo pháp đường vào thiện nhân tăng là tu đạo thoát trần quy y tăng chúng để phân chánh tà cửa thiền thanh tịnh gần xa hộ trì tam bảo tạo ra phước lành những ngày trai giới tịnh thanh đi chùa lễ phật lòng thành hương hoa kính dân đảnh lễ phật đà nguyện con trí sáng vượt qua não phiền kính dân giáo pháp thiện hiền mong con sớm được đến miền lạc an kính tăng già ở thế gian mong con được hưởng niết bàn lành thay Sử sinh năm giới hàng ngày đã là con phật sửa ngay tâm tà những điều mê tín tránh xa lắng nghe sáu pháp Phật Đà tu tâm. Cửa thiền xeo tạo phước âm, nhân duyên giải thoát, mê lầm từ đây. Góp phần tạo tác dựng xây, ngôi nhà chánh pháp, nơi đây trường tồn. Thoát tục Dòng đời tục lụy thế sang rối ren phiền muộn muôn ngàn quẩn quanh hơn thua yêu ghét tung hoành bon chen được mất quẩn quanh sự đời tham lam sân hận ngút trời si mê đắm nhiễm suốt đời lao lung trần gian vô thị vô chung biển đời thế tục tận cùng bao la con đường chánh đạo mở ra đưa người vượt khỏi ái hà si mê quay đầu tỉnh ngộ đường về thấy đời là khổ thì mê thoát dần chán chường từ bỏ hận sân tránh xa tham dục là gần thoát ra thành tâm kính lễ phật đà quy y thọ giới vượt qua lỗi lầm hành thiền định tĩnh tu tâm công phu sự vững âm thầm tháng năm mỗi ngày tâm một sáng trong tuệ tri sự thật thì lòng lặng yên đoạn trừ tri kiến đảo điên ngộ ra chân lý hiển nhiên vô thường đoạn trừ tham dục vấn vương ngộ ra nhân thế cũ trường khổ đau Đoạn trừ ngã chấp thâm sâu, Ngộ ra chân lý đạo màu vô vi. Đoạn trừ phiền não ngu si, Ngộ ra sự thật u bi mại tàn. Dòng đời tục lụy tiêu tan, Sống đời thoát tục lạc an muôn đời.